Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu túi trang trí hoa hướng dương và có phối ren rất là xinh xắn đáng yêu. Thì mẫu này mình có phối thêm một cái phần trang trí ở mặt ngoài này các bạn. Đó, cái phần túi nhỏ bên ngoài để chúng ta đựng móc khóa hay là thẻ xe gì rất là tiện. Và mẫu túi bên trong này thì mình có hướng dẫn lót canvas, cho nên là cái đáy túi rất là cứng cáp và rất là chắc chắn nha. Thì để hoàn thành cái mẫu túi này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về phần len, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là len Miu Cotton loại 125g và màu chủ đạo của cái phần túi này là mã xanh 43 nha. Đối với chiếc túi này các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 2 cuộn, mình móc khoảng tầm là 1,5 cuộn thôi là đủ ha. Đó là màu chủ đạo. Và cái màu trắng kem là phần màu viền của chiếc túi nha. Màu trắng kem các bạn cũng chuẩn bị hai cuộn để mình móc chập sợi, hoặc nếu các bạn chuẩn bị 1 cuộn thì các bạn sẽ lấy một len bên ngoài và một len trong ruột. Đó, với màu trắng kem thì chỉ cần 1 cuộn là đủ ha các bạn. Và cái màu mà để chúng ta làm trang trí cái hoa hướng dương nè, đó thì các bạn sẽ chuẩn bị tông màu của hoa hướng dương cho mình nha. Nhụy là màu 53, lá màu 73 và cái phần hoa là màu 20 ha các bạn nha. Rồi thì để hoàn thành mẫu túi này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 2 dòng kim. Cái dòng kim 3.5 SKC là mình móc cái phần thân túi, còn cái dòng kim mà 2 đầu cán dựa đầu 4.0 này thì tương ứng với kim 2.5mm, mình sẽ móc cái phần hoa hướng dương nhỏ này nha. Rồi chuẩn bị thêm cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau nữa: kéo cắt len nè, cái hạt nút hít để mình làm cái phần quai túi ha các bạn, và cái dụng cụ để chúng ta ghim đánh dấu mình sẽ làm ở trong phần đáy túi đó. Một cái hạt ngọc trai để mình trang trí phần nút gài. Hạt ngọc trai này cỡ 10mm hay là 12mm các bạn nha. Một ít ren để chúng ta phối phần ren viền. Cái ren này các bạn sẽ chọn cho mình size 3cm hoặc là 4cm, thì cỡ tầm 60cm là chúng ta sẽ phối đủ chiếc túi này nha. Và một miếng canvas nữa để chúng ta lót cái phần đáy túi. Thì toàn bộ những nguyên liệu dụng cụ len thì mình đều có bán ở shop, và mình để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào cái link Shopee hoặc Lazada để mình chọn mua những dụng cụ len nguyên liệu này để mình học móc cái mẫu túi hoa hướng dương đáng yêu này các bạn nha. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học thôi nào. Đầu tiên các bạn sẽ lấy cho mình 2 sợi len. Thì lấy 2 sợi len các bạn sẽ lấy ở 2 cuộn len, hoặc là lấy 1 cuộn len, 1 cuộn ở đầu và 1 cuộn các bạn móc trong ruột của cái cuộn len đó ra cũng được nha. Và 2 sợi len song song, và chúng ta dùng cái kim lớn đầu 3.5 như vậy để chúng ta móc cái phần đáy túi nha. Đầu tiên là các bạn tạo cho mình một nút thắt và siết chặt lại, móc lên cho mình mũi móc xích 1 2 3 4, móc tổng cho mình là 23 mũi móc xích ha các bạn. Xong 23 mũi móc xích rồi, chúng ta sẽ bỏ cái chân móc đầu tiên là chân móc này, các bạn sẽ móc vào chân thứ hai cho mình là 1 mũi đơn. Rồi móc đều cho mình như vậy là mỗi chân móc 1 mũi đơn cho đến chân cuối cùng thì các bạn sẽ dừng lại nha. Chúng ta có tổng là 21 mũi đơn ở 2 chân móc, là 21 chân móc, và chân cuối cùng thì mình dừng lại để chúng ta thêm mũi ha các bạn ha. Đến chân cuối cùng này, xong 21 chân móc rồi, chân cuối cùng này các bạn sẽ móc 3 mũi đơn vào chung một chân móc cho mình nhé. 1 mũi đơn rồi nè, mũi đơn thứ hai cũng chung một chân móc. Khi các bạn móc này, các bạn sẽ quay cái sợi len thừa này qua bên này để cái mũi móc của mình nó sẽ không có bị to ha. Đó, quay qua bên này. Rồi một chân nữa các bạn móc tiếp vào đây là 3 chân móc nha. 3 chân móc liên tiếp vào chung một cái chân cuối rồi thì chúng ta sẽ cho cái ghim đánh dấu vào tại cái vị trí của cái mũi đơn đầu tiên của cái chân đó các bạn, để mình sẽ nhớ hàng thứ hai để mình lên đúng cái vị trí này. Đó là các bạn sẽ lên cho mình đúng cái ghim như đó ha. Rồi bắt đầu quay lại phần bên trái này thì chúng ta sẽ kẹp cái sợi len thừa này vào.
Rồi còn lại một chân cuối cùng này các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào chân cuối cùng này nhé. Là ở cái hàng đầu tiên á, là mình đã móc một chân rồi, bây giờ còn lại 2 chân nữa là các bạn sẽ móc chung vào một chân móc này, tức là mỗi cái góc các bạn có 3 chân móc vào chung một cái góc cuối này nha. Rồi chúng ta móc một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn bên này, mình kéo lên qua ha. Rồi thì để cái chân cuối này các bạn nhớ, để chúng ta tăng lên hàng thứ hai thì các bạn cùng cho cái ghim đánh dấu vào ngay tại cái chân mũi đơn đầu tiên của cái chân móc cuối này đó các bạn. Đó, nếu các bạn nhớ thì các bạn khỏi ghim, còn các bạn không nhớ là các bạn phải ghim đúng cái vị trí đó để mình tăng mũi nha các bạn ha. Rồi bắt đầu lên hàng thứ hai, các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích và móc tại chân đầu tiên này cho mình là 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Các bạn cứ móc tương tự như vậy, là mỗi chân móc một mũi đơn. Đó, là mình sẽ móc liên tiếp nhau là 20 mũi đơn ở 2 chân móc. Rồi đến cái chân mà chúng ta móc ghim này thì các bạn dừng lại cho mình nhé. Đến chân cuối này các bạn sẽ tháo ghim ra và mình sẽ thêm tại cái vị trí mà mình cho ghim đó nha. Là các bạn sẽ móc vào cái chân cuối này cho mình là 2 mũi đơn vào chung một chân móc, để mình tăng cái phần đáy túi lên từ từ theo hình oval đó các bạn. 2 mũi đơn nha các bạn. Đó, liên tiếp ở 3 chân móc như vậy, là mỗi chân móc các bạn sẽ móc cho mình là 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đó là chân thứ hai. Tới chân thứ ba đây, móc cho mình cũng 2 mũi đơn vào chung một chân móc như vậy luôn. Rồi từ cái đoạn này cho đến cái đoạn mà mình đánh ghim đó, các bạn cũng móc cho mình là 20 mũi đơn và mỗi chân móc một mũi đơn thôi ha. Đó là móc đều tương tự giống như ở mép bên phải này. Rồi đến cái chân ghim này các bạn sẽ dừng lại nha. Rồi mình đã móc đến chân kế của ghim, chúng ta tháo ra nha. Và móc vào hai cái chân cuối này là mỗi chân móc là 2 mũi đơn đó các bạn. Tương tự đối xứng như cái phần oval ở góc bên kia này nhé, là chúng ta sẽ tăng 2 ở mỗi chân móc này. Đó, các bạn sẽ lưu ý cho mình ở cái phần đó ha. Rồi mình kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên này cho mình. Đó, chúng ta móc theo kiểu kết hàng và siết chặt cái phần này lại để mình kết hàng nó không có bị lộ đó các bạn. Rồi là mình đã xong hàng thứ hai. Bắt đầu lên hàng thứ ba, các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi tại chân đầu tiên các bạn móc một mũi đơn thôi. Chân thứ hai 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đó, mình sẽ tăng ở cái góc oval của phần túi này, tăng từ từ ở góc này lên theo kiểu tịnh tí đó các bạn. Rồi còn lại ở đây 20 chân móc mũi đơn, các bạn cũng móc tương tự là mỗi chân móc một mũi đơn như vậy nhé. Đó, các bạn sẽ móc 20 mũi đơn tương tự. Rồi đến cái chân cuối cùng là cái chân tăng 2 ở góc này, thì các bạn sẽ dừng lại cho mình nha. Rồi đến chân cuối của cái phần tăng ở hàng dưới đó các bạn, thì các bạn móc vào chân này cho mình là một mũi đơn. Rồi đến cái phần chân kế tiếp, chân thứ hai, các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Chân kế tiếp các bạn sẽ móc một mũi đơn và chân kế tiếp nữa là 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đó, cái cụm mà 3 mũi ở góc hàng thứ nhất, bắt đầu mình tăng lên 6 mũi hàng thứ hai, thì bây giờ 6 mũi ở hàng thứ ba là các bạn sẽ có công thức là 1 2 1 2. Rồi chân này các bạn sẽ móc 1 nè, đến chân tăng này các bạn sẽ móc 2 nè. Đó, các bạn sẽ móc tương tự như vậy ha, 1 2 1 2 1 2 lặp lại 3 lần. Rồi từ bên này cho đến cái chân tăng của cái hàng này là các bạn sẽ móc là 20 mũi đơn, tương tự như mép bên phải vậy nha. Đó, mỗi chân móc là một mũi đơn, móc 20 mũi đơn cho mình cho đến chân cuối cùng bên này, chân tăng bên này các bạn nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối của cái cụm tăng rồi, là chân đầu tiên của cái cụm tăng này là các bạn sẽ móc 1 nè. Chân tiếp theo là móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Chân tiếp theo chúng ta móc 1 mũi đơn. Chân tiếp theo nữa là 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đó, cái góc
oval bên này nó cũng tương tự như góc oval bên này, các bạn cũng móc đúng công thức như vậy cho mình nha. 1 2, đây cũng 1 2 là 6 chân móc là 3 cụm. Rồi chúng ta cũng kết hàng lại bằng một mũi dời là xong hàng móc thứ 3. Các bạn sẽ lên cho mình hàng móc thứ 4, một xích móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn, chân thứ hai một mũi đơn, và chân thứ 3 là 2 mũi đơn vào chung một chân móc, tại vì cái chân thứ 3 là chân tăng ở hàng dưới đó các bạn. 2 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Rồi từ đây cho đến cái đoạn tăng này là các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là mỗi chân móc là một mũi đơn nữa nha, cho đến cái chân tăng đó rồi các bạn sẽ dừng lại cho mình nha các bạn. Mình xong 20 chân móc rồi thì đến cái chân mà cụm tăng của cái góc oval bên này nè, thì bắt đầu chúng ta sẽ móc cái cụm này là 1 1 2 1 1 2. Đó, các bạn sẽ móc theo một cụm như vậy 1 1 2 cho mình, lặp lại 3 lần nha. 1 1 2. Đó, lặp lại 2 lần rồi. Rồi đến đây 1 1 và 2, lặp lại 3 lần như vậy nha. Xong cái cụm 1 1 2 lặp lại 3 lần như vậy rồi thì các bạn sẽ móc từ chân này cho đến cái cụm tăng này, các bạn sẽ móc 20 chân móc bằng 20 mũi móc đơn liên tiếp nhau cho mình nữa nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối thì cái cụm tăng cuối này các bạn cũng tăng tương tự giống như cụm bên này nha các bạn. Cũng nó tăng là 1 1 2. Đó, các bạn sẽ tăng như vậy cho mình nha. Một cụm là 1 1 2 lặp lại 2 lần. Cái đáy này các bạn nhớ là luôn luôn phải móc chặt tay cho mình nhé. 1 1 2. Rồi mình kết hàng lại bằng một mũi dời vào chân móc đầu tiên này. Đó là mình đã hoàn thành xong cái phần đáy nha các bạn. Rồi mình sẽ đo kích thước cho các bạn xem thử cái phần đáy của mình nó hoàn thành là bao nhiêu cm nha. Cái phần đáy này nếu các bạn mà móc chặt tay và đúng công thức thì nó sẽ ra khoảng là 18 cm chẵn các bạn ha. Rồi thì các bạn muốn cái đáy túi của mình nó chắc chắn á, thì các bạn sẽ móc cho mình là 2 miếng đáy tương tự công thức y chang như vậy ha. Xong rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn cách khâu ráp 2 miếng đáy vào để cho cái túi của mình nó cứng cáp, khi mình để đồ nhiều nó không có bị thủng cái đáy ha các bạn nha. Rồi chuẩn bị cho mình một miếng tương tự và y chang công thức cũng 18 cm như vậy ha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ lên cái phần thành túi. Cái phần thành túi này các bạn sẽ móc là mũi chân thấp chân cao, nên mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách móc chân thấp chân cao như sau. Đầu tiên các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích. Chân đầu tiên mình sẽ ấn định cho nó là chân thấp trước nha. Chân thấp thì các bạn sẽ móc vào tại cái chân mà chúng ta lên xích đó bằng một mũi đơn. Rồi chân kế tiếp là mình sẽ móc chân thấp là chúng ta sẽ móc chân kế tiếp nó là vào cái mũi này, là mũi bình thường mình hay móc ha, nhưng mà mình không móc tại cái chân đó mà mình móc xuống cái chân dưới này, cũng đúng vị trí đó nhưng mà chỉ xuống ở hàng dưới nha. Đây, xuống hàng dưới móc lên và kéo cao lên xíu và móc 2 sợi qua, cũng là mũi đơn nhưng mà là mũi đơn của cái hàng phía dưới. Rồi tương tự như vậy ha, là các bạn sẽ móc cho mình chân kế tiếp là chân cao là chân này, mũi đơn bình thường, và chân kế tiếp chân thấp là tầng chân này thì nó sẽ tương ứng với phần chân dưới đây, thì các bạn sẽ móc xuống dưới đây cho mình là một chân thấp. Xong chân thấp rồi tiếp tục tới cái chân cao là chân kế tiếp này, rồi tiếp theo chân thấp cho mình, chân thấp là chân cái này nha, là mình sẽ xuống ở chân dưới này mình móc chân thấp. Đó, các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho mình, một chân thấp một chân cao, cứ như vậy móc cho hết thân túi nha các bạn. Đó, hàng đầu tiên của thân túi là mình sẽ móc như vậy, các bạn sẽ lặp lại công thức tương tự như vậy. Và nhớ cái phần mà gáy túi này nè, các bạn sẽ để ý nè, ở đây nó có 2 chân móc đó, thì các bạn sẽ để ý nè, các bạn sẽ đếm đủ 2 chân móc để mình xuống phần chân dưới để cho nó đủ nha. Giống như ở 2 cái chân móc này nè các bạn, ở đây chân này có 2 chân móc thì 2 cái chân cao của mình nó sẽ nằm sát nhau.
tại vì ở giữa chân trên này có một cái chân cao rồi, thì hai cái chân thấp này nó sẽ nằm sát nhau ha các bạn. Đó, các bạn nhớ để đếm đủ trong móc, đừng có thiếu nha. Ví dụ đây là hai cái chân, nó sẽ cho lên hai chân, thì đây là cái chân cao, thì cái đây chân thấp nó cũng sẽ nằm tại cái chân đó luôn, các bạn để ý như vậy ha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng, thì chân cuối cùng này là chân cao, thì vô tình nó là so le với chân thấp bên này đó, nó sẽ vừa khớp với các bạn. Rồi các bạn móc một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi xích đó các bạn. Đó là chúng ta đã xong cái phần thành túi hàng đầu tiên nha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ móc tiếp theo cho mình lên hàng thứ hai trở đi, thì cũng là chân thấp chân cao cho hết toàn bộ cái phần thân túi. Thì để lên hàng thứ hai các bạn móc cho mình một mũi móc xích. Hàng thứ hai này mình sẽ móc nó so le so với hàng thứ nhất. Thì ở hàng thứ nhất cái chân này là đang là chân thấp, thì hàng thứ hai nó sẽ là chân cao và sẽ ngược lại như vậy. Thì chân thấp mình sẽ móc như sau. Thay vì mình đâm kim vào đây là những cái mũi đơn bình thường ha, thì chân thấp của mình nó sẽ đâm vào xuống dưới. Thì cái công thức đâm xuống dưới là mình đã hướng dẫn rồi các bạn ha. Đâm xuống dưới đây nó sẽ là chân cao ở hàng đầu tiên, thứ hai nó so le như vậy nha. Đến chân thứ hai, hàng thứ nhất đang là chân thấp, thì hàng thứ hai mình sẽ móc là chân cao nha. Rồi bắt đầu tới chân tiếp theo đang là chân thấp, thì mình sẽ móc nó so le như vậy. Cứ so le là một chân thấp một chân cao, các bạn móc so le liên tiếp nhau như vậy cho mình, tương tự như hàng dưới vậy nha. Đó, các bạn cứ lưu ý như vậy là các bạn móc nó sẽ không bị lộn. Cứ một thấp rồi đến một cao, một thấp một cao, nó sẽ lặp lại như vậy. Đó, chân này là thấp thì hàng này mình là chân cao, rồi đến cái chân này là cao thì hàng này là thấp. Đó, các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho mình ha. Đó, nó sẽ so le và cái cụm hạt bắp nó cũng so le như vậy ha các bạn. Rồi móc đến chân cuối cho mình như vậy nha. Chân cuối cùng ở hàng thứ hai của mình là chân thấp nha, nó sẽ so le với chân đầu tiên. Rồi chúng ta cũng kết hàng lại bằng một mũi dời nè. Đó, xong hàng thứ hai các bạn thấy là nó sẽ có cái độ so le ở hàng thấp, so le ở hàng cao như vậy rồi ha. Đó, mình quen công thức rồi. Các bạn sẽ móc lên hàng thứ ba này, cũng lên một mũi móc xích. Đây hàng thứ ba thì đây đang là chân thấp ha, thì ở dưới là chân thấp, thì hàng thứ ba mình sẽ là chân cao. Vậy đó các bạn, nó so le. Đây là chân thấp, thì hàng thứ ba mình sẽ là chân đó, đây chân thấp thì đây chân cao, và đây chân cao, đây chân thấp. Rồi các bạn cứ nhớ là so le như vậy là được ha các bạn. Nó đơn giản chứ không có khó như mình vừa nhìn vào chiếc túi nha. Cứ mình nhớ là lúc mình kết hàng xong thì mình sẽ nhìn ở xuống cái hàng dưới, thì hàng dưới đang là chân cao thì hàng trên chân thấp, mà hàng dưới chân thấp thì hàng trên bắt đầu mũi đầu tiên là chân cao. Rồi chúng ta sẽ móc cứ tương tự như vậy cho đến hết túi, là nó sẽ tạo cái độ so le cho mình như vậy thôi. Thì đây mình đang móc ở hàng thứ ba, thì các bạn sẽ móc tiếp tục hết hàng thứ ba cho mình, và cứ hết hàng là mình kết hàng lên một mũi móc xích như vậy đó. Thì tổng từ cái hàng mặt cái phần thân túi nè, các bạn móc lên cho mình là tổng là 23 hàng móc. Đây đang là hàng thứ ba rồi, thì các bạn sẽ móc thêm cho mình 20 hàng móc nữa, nó cũng so le kiểu là thấp cao cao thấp gì đó. Các bạn cứ so le như vậy cho mình. Rồi hết hàng thứ 23 mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng thứ 23 của phần thân túi nha. Sau khi móc xong đến hàng thứ 23 thì mình sẽ có được kích thước khoảng 2/3 túi rồi. Thì bắt đầu chúng ta sẽ lên hàng thứ 24. Thì hàng thứ 24 nó sẽ có công thức khác các hàng còn lại như sau. Thì các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi ở hàng thứ 24 này các bạn để ý nè, ở đây có 2 mép len này các bạn, một mép quay bên ngoài và một mép ở bên trong túi như thế này. Đó, 2 mép len nó hiện rõ ra như vậy. Thì các bạn sẽ móc một cái mép ở bên trong túi, còn mép nó quay ra bên ngoài thì các bạn sẽ chừa lại nha. Để cái đường chừa lại này lát nữa mình sẽ móc cái phần bèo, nó sẽ điểm nhấn của chiếc túi đó các bạn. Thì đối với những cái hàng nào mà mũi chân cao này thì các bạn chừa lại, còn cái mũi chân thấp này các bạn sẽ móc cho mình là mũi 1 mép bên trong nha, còn cái hàng bên ngoài thì mình sẽ móc hết. Rồi đối với cái đây là cái chân mũi dài này, đây các bạn móc chân mũi dài thì các bạn móc bình thường như vậy nha. Rồi tới
chân này chân ngắn nè, đây là mép bên ngoài và đây là mép bên trong. Thì các bạn sẽ móc một mép trong như vậy ha. Rồi đối với chân dài thì các bạn vẫn móc bình thường đó, gọi là chân cao đó ha. Rồi tới đây là chân thấp nè, chân thấp thì các bạn sẽ móc 1 mét thôi đó. Rồi chân cao móc bình thường, chân thấp móc 1 mét đó. Các bạn cứ lặp lại tương tự công thức như vậy cho đến hết hàng thứ 24 cho mình nha. Mình đã móc xong đến chân cuối cùng, thì khi móc đến chân cuối cùng thì nó sẽ hiện ra mỗi chân mũi là nó hiện ra một cái phần gáy nổi lên như vậy ha, là các bạn đã hoàn thành xong hàng thứ 24. Rồi chúng ta cũng kết hàng lại bằng một mũi dời, siết chặt lại. Và mình đã xong cái len màu xanh thì các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích nữa là cắt len màu xanh, là chúng ta đã hoàn thành xong cái phần màu xanh ha. Siết chặt lại và mình đã xong cái len màu xanh. Bắt đầu các bạn đưa cho mình cái sợi len màu trắng kem vào để mình nối tiếp tục cho cái phần thành túi lên nha. Rồi các bạn cũng đưa kim vào tại cái chân móc mình nối len đó, các bạn đưa tiếp vào để mình móc tiếp lên cái len màu trắng kem nha. Thì tại chân móc này các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích để mình nối len vào đây trước. Rồi ở đây là chúng ta đang là mũi cao đó, thì các bạn sẽ móc mũi thấp nó vào đây, vào tại chân móc này đó, mũi thấp tại chân móc đó nha. Rồi đến mũi cao thì các bạn sẽ móc tại chân dưới, mà móc ở chân dưới thì các bạn sẽ móc chừa cái mép len đó ra nha các bạn. Mình móc rồi mình kẹp cái sợi len thừa này đi vào trong mũi móc luôn ha. Đây mình sẽ móc lại cho các bạn xem nè. Ở đây nó sẽ có cái phần mà nổi lên của cái hàng dưới đó, thì các bạn sẽ lưu ý cái cách đâm kim xuống cái chân này. Rồi các bạn sẽ chậm chậm này đó, khi đâm kim xuống á thì nó cái hai cái sợi len mình chừa ở ngoài đó nó vẫn nổi như vậy, thì các bạn sẽ đâm chừa vào như vậy ha, và kẹp cái sợi len thừa này đi vào trong chân móc luôn. Đó là đối với cái chân cao nha. Còn chân thấp là chúng ta sẽ móc bình thường đó, hai hàng móc nó khác như vậy đó, các bạn sẽ lưu ý cho mình chút xíu vậy thôi nha. Rồi quay lại đến cái chân thấp nè. Cái chân thấp thì chúng ta sẽ đâm kim vào tại cái mũi móc này đó, nhưng mà các bạn nhớ là chừa cái mép cột đó ra nha các bạn. Đó, chừa ra như vậy cho mình nha. Rồi tiếp tục tới cái chân cao bình thường, lại quay lại tới cái chân thấp nè. Cái chân thấp đó các bạn cũng lưu ý cho mình như vậy ha. Đó, nó đơn giản thôi, các bạn chỉ cần lưu ý chút xíu như vậy là được các bạn nha. Rồi mình đã móc xong đến chân cuối cùng rồi, thì bắt đầu lên hàng thứ hai. Các bạn sẽ móc bình thường giống như những hàng khác, là các bạn cũng lên một mũi móc xích và cũng là một chân thấp một chân cao bình thường, giống như những cái hàng màu xanh ở phía dưới đó. Hàng này các bạn sẽ móc bình thường như vậy nha, chứ không có gì thay đổi cả đó, chỉ có thay đổi ở hai cái hàng đặc biệt như vậy thôi. Rồi các bạn cứ móc tương tự như vậy, một chân thấp một chân cao bình thường như vậy cho đến cuối hàng cho mình. Rồi mình đã móc xong 6 hàng trắng, thì các bạn sẽ đo thử thành phẩm của mình có chiều cao túi là bao nhiêu nha. Chiều cao túi của mình là 17 cm đó, thì các bạn là làm vừa 17 cm thôi thì các bạn sẽ bắt đầu dừng lại. Nếu các bạn mà muốn túi của mình nó cao hơn thì các bạn sẽ thêm vài hàng trắng nữa nha. Đó là kích thước mong muốn của mình yêu cầu, thì mình cứ thêm hàng trắng nữa là cho đủ là được. Bây giờ các bạn sẽ viền thêm cho mình một cái hàng này để nó cố định cái phần túi. Khi mình xài một thời gian cái miền túi của mình nó không bị rộng á, thì các bạn sẽ móc cho mình một hàng mũi dời. Công thức như sau. Trong móc đầu tiên này mình bỏ nha, ở trong móc thứ hai đây các bạn sẽ đâm kim vào trong móc thứ hai, kéo sợi len qua và kéo dời qua luôn. Đó là mình móc cái mũi dời hàng ngang nha các bạn. Đây chân kế tiếp móc sợi len và móc dời qua chân luôn. Đó các bạn cứ vậy, các bạn móc dời đều hết cái phần miệng túi cho mình.
dời qua. Và cái chân móc này các bạn cũng móc vừa chứ không cần phải móc chặt tay lắm đó, để nó ôm cái miệng túi của mình lại, mình xài thời gian lâu nó không có bị giãn ra, là như vậy đó các bạn nha. Rồi các bạn cứ móc viền đều như vậy cho đến chân cuối cùng cho mình nhé. Mình đã móc đến chân cuối cùng, thì để chân cuối cùng nó tiếp giáp với chân đầu tiên thì các bạn cũng móc cho nó khớp vào đến chân cuối cùng nữa các bạn nha. Và các bạn cho thêm mình một mũi vào cái chân đầu tiên này nữa đó, để chiếc túi của mình hai cái nó tiếp giáp mí như nhau, nó không có bị rời rạc ha. Xong rồi mình sẽ cắt lên, siết chặt lại và cho cái sợi len thừa này xuống phía dưới, và chúng ta dùng kim khâu len các bạn giấu đi cái đoạn chỉ thừa này các bạn nha. Đó là mình đã hoàn thành xong cái phần thân túi rồi ha. Bắt đầu các bạn sẽ móc tới phần viền của túi. Khi móc phần viền của túi thì các bạn sẽ lưu ý nè, các bạn thấy cái hàng mà mình chừa đó nó sẽ nổi lên một mép G như vậy đó, cái hàng xanh xanh đó các bạn, thì các bạn sẽ móc vào cái phần đường G đó nha. Rồi đầu tiên là chúng ta tạo một nút thắt cho cái sợi len trắng trước, để mình đưa vào móc chiếc túi cho nó khỏi bị tuột sợi len nha. Đây các bạn để ý này, cái điểm G đây các bạn đó, các bạn cho len trắng vào và móc lên cho mình là 11 xích nha. 1 xích, 2 xích, 3 xích, 4 xích. Rồi mình vừa móc mình vừa xoay cái túi lại cho nó dễ móc nha, là mình phải móc cái mặt ngửa ra như vậy. Bắt đầu móc vào tại cái chân đó luôn, móc cho mình 3 mũi móc xích, và cái mũi móc xích mình phải kéo dài tay cho nó bằng 4 mũi móc xích như vậy ha, để cho cái phần bèo này nó dúm đó. Móc tiếp cho mình thêm 3 mũi móc kép vào chung một chân móc như vậy, kéo dài tay các bạn nha. Nhớ lưu ý cho mình cái phần mũi bèo này là phải kéo dài tay. Xong 3 mũi móc kép rồi thì các bạn sẽ dời qua chân tiếp theo. Thì khi dời qua chân tiếp theo của nó, đây là đang là cái chân thấp, thì khi các bạn dời lên cái chân cao ở trên này thì chân trên nó không có cái mũi G giống như chân dưới cho các bạn móc, cho nên là các bạn phải móc vào tại cái chân màu trắng này nè các bạn. Đây đó, mình đẩy cái chân lên cho các bạn thấy nha. Tại cái chân móc màu trắng này mình lấy cái kim ra, mình hướng dẫn lại cho các bạn cái chân móc màu trắng này nè. Cái chân móc màu trắng này nó không có hiện ra giống như cái G ở dưới, mà các bạn phải móc vào cái chân móc này luôn đó các bạn. Cái chân móc chứ không phải cái mũi móc nha. Cái chân móc của cái hàng màu trắng ở phía trên đó là chân cao đó. Các bạn móc vào đó cho mình 3 mũi móc kép chung một chân móc. Đó là phải móc tại cái chân trắng đó các bạn nha. Ở dưới là hàng xanh thì ở trên là hàng trắng. Mình sẽ móc nó so le như vậy để tạo cái độ dúm của chiếc túi. Hàng trên nó không có cái điểm nổi ra để cho mình thấy, cho nên mình phải móc vào trong cái chân móc. Rồi tiếp tục tới hàng dưới. Cái hàng dưới của mình nó đã nổi cái sợi xanh này lên, cái lúc mà mình chừa cái G rồi đó các bạn. Đó là móc hàng dưới, là móc có cái G này, các bạn cứ móc vào cái G là được nha. Cái phần mép len mình chừa nó nổi ra đó thì nó dễ thấy hơn hàng trên. Đó, cứ mỗi chân móc là các bạn móc cho mình 3 mũi kép, và luôn luôn là móc mũi kép kéo dài tay. Mũi kép này các bạn phải có chiều cao gần 2 cm đó các bạn. Với cái phần chân trên thì mình quay cái phần túi lại cho các bạn hình dung nha. Cái hàng trắng nè, đây là cái hàng chân dưới nè, đây là hàng chân trên đó. Thì cái chân dưới là chúng ta đã chừa một cái mép len này để mình móc rồi. Cái chân trên này là cái chân mình không có chừa, cho nên các bạn sẽ đâm kim vào đây. Đó, đâm kim vào tại chân móc và đâm xéo qua như vậy ha. Đó, để các bạn dễ hình dung. Rồi mình sẽ quay chiếc túi lại để mình móc cho các bạn thấy cái chân trên của mình là cái chân nó như thế nào ha. Đó là mình sẽ đâm xéo vào đây các bạn nha. Tại cái chân này các bạn sẽ đâm vào cái chân móc đó. Rồi móc tiếp cho mình cũng tương tự 3 mũi kép như vậy. Đó là mình sẽ móc so le nhau, cứ một chân trên và một chân dưới,
Mỗi chân móc các bạn đều móc cho mình 3 mũi kép như vậy nha, 3 mũi kép vào chung một chân móc. Đó, mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong hết cái phần viền túi như vậy nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng, thì khi mà mình móc chân thấp chân cao á, thì cái túi của mình sẽ có cái độ dúm như vậy, rất là cưng các bạn ha. Đó, toàn túi là mình nó sẽ có đều cái phần dúm như vậy. Rồi đến chân cuối cùng này chúng ta sẽ kết hàng lại bằng một mũi dời từ chân cuối này cho đến cái chân đầu tiên của mũi kép đầu tiên này các bạn. Các bạn kết hàng lại bằng một mũi dời như vậy ha. Siết chặt lại và móc lên cho mình một mũi móc xích nữa để nó khỏi bị tuột lên. Xong rồi các bạn cắt lên và giấu cái đoạn chỉ thừa này vào trong cái phần viền màu trắng này cho mình luôn nha. Rồi, sau khi mình cắt miếng canvas xong thì nó sẽ được như vậy. Thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách cắt nhanh nha. Các bạn đo hàng ngang của cái miếng canvas đó là 9 ô và hàng dọc là 39 ô. Đó, 9 và 39 nha các bạn. Cắt xong rồi các bạn sẽ bo góc hai đầu này ướm vào cho nó vừa với cái phần đáy túi của mình, nó vừa gọn ở trong phần đáy túi nha, chứ nó không có nằm ra bên ngoài ha các bạn. Rồi lộn cái phần đáy túi lại đó, các bạn sẽ bắt đầu khâu nha. Rồi khâu được 2/3 đáy túi rồi các bạn sẽ đút cái miếng canvas vào nha, đút sát vào cho mình. Đó là nó vừa vặn trong cái phần đáy rồi. Thì các bạn sẽ khâu những cái chân móc còn lại cuối cùng cho mình nữa là chúng ta hoàn thiện xong cái phần đáy nha. Các bạn dùng xì len màu xanh để chúng ta bắt đầu móc phần quai túi. Đầu tiên là tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại và móc lên cho mình bằng mũi móc xích nha. 1, 2, 3, móc cho mình là 50 mũi móc xích các bạn ha. Xong 50 mũi móc xích rồi chúng ta sẽ bắt đầu bỏ cái chân móc đầu tiên đi. Chân móc đầu tiên này các bạn sẽ đâm kim vào chân thứ hai cho mình nha, một mũi móc đơn. Rồi móc cho mình tương tự mỗi trong móc một mũi móc đơn nha, là mình sẽ có là 49 mũi móc đơn ở hàng đầu tiên này các bạn nha. Các bạn móc đến chân cuối cho mình luôn, mỗi chân một mũi đơn như vậy các bạn nhé. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng, bắt đầu lên hàng thứ hai các bạn cũng móc lên cho mình một mũi móc xích, quay phần len lại và móc tại cái chân mà mình lên xích đó cho mình vào đó một mũi đơn tiếp. Rồi các bạn cũng móc 49 mũi đơn cho hàng thứ hai như vậy ha. Đó, các bạn móc tiếp theo cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn. Thì hết hàng thứ hai các bạn sẽ móc một mũi xích và quay lại móc lên tiếp hàng thứ ba và hàng thứ tư cũng tương tự, mỗi hàng là 49 mũi móc đơn như vậy nha. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng thứ tư cho mình nha. Móc xong 4 hàng móc thì mình ra một cái dải dài như vậy. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu bẻ cái phần thuận nó ra phía bên ngoài nha. Cái phần thuận là cái phần mà nổi cộm này, còn cái phần ngược là cái phần mà nó phần lên ngược á, các bạn sẽ bẻ nó vào trong như vậy ha các bạn. Đó, phần thuận nó ra bên ngoài là cái quai của mình nó sẽ nổi lên như vậy nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích nè, móc một mũi móc xích xong rồi thì các bạn sẽ gặp hai mí này lại để chúng ta tạo thành một cái phần quai sách. Mình đâm kim vào chân đầu tiên của mí bên này, cũng là chân đầu tiên của mí bên này. Rồi mình kéo lên qua một lần, kéo lên qua 2 lần là chúng ta đã xong một mũi dời đầu tiên nha. Đó, nhớ là kéo lên qua 2 lần như vậy các bạn nha, qua cái chân bên này nữa. Đó, mình làm chậm chậm cho các bạn để ý này, sẽ kéo lên qua một lần như vậy nữa ha, là 2 lần. Rồi siết chặt lại là chúng ta đã xong một mũi dời ở chân đầu tiên. Bắt đầu qua chân thứ hai thì cũng chân bên này thứ hai, thì chân mép bên này cũng thứ hai nha. Hai chân nó phải đối xứng với nhau như vậy. Rồi kéo lên qua
trong móc đó. Đó, các bạn cứ làm tương tự như vậy ha. Mỗi chân móc các bạn sẽ kéo qua một lần. Và cái phần mà chúng ta móc mũi dời này các bạn phải móc thiệt là chặt tay để cho cái phần quai sách của mình nó sẽ đứng ha, nó không có bị nhão. Rồi các bạn cứ thực hiện như vậy cho mình cho đến chân cuối cùng là chúng ta có 49 mũi móc dời như vậy ha. Mình đã móc đến chân cuối cùng là chúng ta đã tạo được cái phần quai sách hoàn chỉnh rồi nha. Và để kết thúc phần len này các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích, siết chặt và cắt len. Cắt len các bạn lưu ý là cắt cho mình có chiều dài khoảng tầm 15 cm nha, để cái sợi dây này lát nữa mình sẽ khâu vào trong túi á, cho nên là mình cắt chừa như vậy luôn, các bạn khỏi phải vuốt đi ha. Rồi còn cái sợi len ngắn này thì chúng ta sẽ giấu vào trong cái phần giữa của phần quai túi này nha. Còn cái sợi dài thì mình để mình khâu ráp vào trong túi đó. Sợi dây ngắn là các bạn sẽ đưa thẳng nó vào chính giữa của phần quai túi này, rồi mình cắt nó đi. Các bạn sẽ thực hiện cho mình tương tự công thức như vậy, cũng 50 mũi móc xích là chúng ta sẽ móc thêm ra một phần quai túi tương tự công thức như vậy nữa cho mình, là chiếc túi của mình nó có hai cái quai giống nhau và màu cũng giống nhau nha. Chúng ta dùng hai sợi len trắng kem và cũng là cái kim móc 3.5 này, mình sẽ móc phần quai gài của túi nha. Đây là phần quai gài chứ không phải phần quai sách các bạn nha. Rồi tạo cho mình một nút thắt, móc lên 6 mũi móc xích, 1 2 3 4 5 6. Bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai cho mình một mũi đơn và móc liên tiếp như vậy, mỗi chân móc một mũi đơn nha. Là chúng ta có 5 chân móc mũi đơn liên tiếp nhau. Xong hàng thứ nhất rồi, để lên hàng thứ hai các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích, quay phần len lại và các bạn móc tiếp theo vào 5 chân móc, mỗi chân móc một mũi đơn. Đó, các bạn cứ móc tương tự như vậy, là mỗi chân móc một mũi đơn, là 5 chân móc cho một hàng. Rồi các bạn cùng lên một mũi móc xích, các bạn cứ móc tương tự như vậy cho đến hàng thứ 12 là chúng ta sẽ có tổng là 12 hàng móc mũi đơn nha các bạn. Đến chân móc cuối cùng là mình được 12 hàng móc rồi thì các bạn cũng kết hàng lại bằng một mũi móc xích, siết chặt và cắt len cho mình là mình đã móc xong phần quai gài ha. Rồi cái đoạn chỉ thừa này các bạn dùng kim khâu len và giấu vào bên phần trong túi cho mình nha, trong phần quai gài với mình nha. Đó, các bạn giấu theo hàng ngang cho nó đẹp, nó khỏi bị lộ mối nối. Khi giấu các bạn nhớ là chỉnh cái phần cuối này nè cho nó bằng ha. Rồi thế là mình cắt len là chúng ta đã giấu len xong nha. Mình sẽ làm đến phần trang trí của cái phần trước mặt túi thì các bạn cũng dùng sợi len trắng kem nha, tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại và móc lên cho mình 22 mũi móc xích, 2 3 4. Xong 22 mũi móc xích rồi các bạn sẽ bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai này một mũi đơn. Đó là các bạn sẽ móc liên tiếp nhau, mỗi chân móc một mũi đơn là chúng ta sẽ có 21 mũi đơn ở hàng móc đầu tiên nha. Rồi các bạn móc đến chân cuối cùng cho mình như vậy, đều mỗi chân một mũi đơn hết ha. Mình đã móc đến chân cuối cùng rồi thì bắt đầu lên tới hàng thứ hai thì các bạn cũng móc cho mình một mũi móc xích và quay phần len lại, móc tiếp vào chân chúng ta lên mũi móc xích đó một mũi đơn và móc liên tiếp nhau, mỗi chân móc một mũi đơn. Ở hàng thứ hai chúng ta cũng móc là 21 mũi đơn nha. Và các bạn sẽ móc tương tự như vậy là mỗi chân móc một mũi đơn và cứ hết hàng chúng ta lại lên một xích và móc tiếp cho mình tương tự như vậy là từ hàng thứ 2 cho đến hàng thứ 14.
Rồi mình đã móc xong 14 hàng móc thì nó ra một cái miếng ô vuông hình chữ nhật như vậy. Đó là chúng ta đã kết thúc xong cái phần mặt trước trang trí của chiếc túi nha. Thì các bạn cũng móc lên cho mình một mũi móc xích, siết chặt và kéo lên, cắt lên đi các bạn ha. Rồi mình cũng dùng kim khâu len để giấu cái đoạn chỉ thừa này đi ngang vào phần cái miếng hình chữ nhật này cho mình nha. Bắt đầu các bạn lấy sợi len màu nâu để chúng ta móc phần bông hoa hướng dương trang trí nha. Tạo cho mình một vòng tròn ma thuật và móc cái cây kim nhỏ đầu 4/0 tương ứng với kim 250mm để cho ra cái size của cái hoa hướng dương nó nhỏ các bạn ha. Tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích. Các bạn móc vào trong vòng tròn này cho mình 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6. Xong 6 mũi đơn mình siết cái sợi len ngắn cho chặt lại và chúng ta móc vòng tròn này theo kiểu xoắn ốc, cho nên là chúng ta không kết hàng nha. Tại chân đầu tiên này các bạn sẽ móc tiếp cho mình lên hàng thứ hai, móc vào chân đầu tiên này 2 mũi đơn vào chung một chân móc, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn. Rồi nếu các bạn mà không phân biệt được chân móc á, các bạn nhớ là ghim cho mình cái ghim đánh dấu vào chân móc của mũi đơn đầu tiên này trước nha, để nó khỏi bị sót chân móc ha. Rồi chân thứ hai mình cũng móc là 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đó các bạn móc liên tiếp như vậy cho mình là 6 chân móc, mỗi chân móc là 2 mũi đơn, là hàng thứ hai mình có tổng là 12 chân móc các bạn nhé. Móc đến chân thứ 6 rồi thì các bạn sẽ tháo ghim ra để chúng ta lên tới hàng thứ ba nha. Rồi tại cái chân mà tháo ghim đó các bạn sẽ móc cho mình là 1 mũi đơn và chân tiếp theo là 1 mũi đơn. Rồi mình cho ghim vào cái chân mũi đơn đầu tiên mình vừa móc ở cái chân đầu tiên đó các bạn nha. Rồi 2 mũi đơn liên tiếp rồi các bạn sẽ móc ở chân thứ ba cho mình là chân thứ hai này nè, các bạn sẽ móc tiếp vào chân thứ hai đây cho mình 1 mũi đơn nữa. Đó tức là vòng tròn ma thuật. Hàng thứ nhất là bóc mỗi chân móc 1 mũi đơn, tới hàng thứ hai là bắt đầu chúng ta sẽ tăng là 1 2 1 2. Đó các bạn lặp lại công thức như vậy cho mình nha. 1 2 rồi 1 2 1 2 như vậy cho đến hết hàng thứ hai là chúng ta sẽ có tổng là 18 chân móc nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng rồi, rồi các bạn sẽ tháo cái ghim đánh dấu này ra nha. Và để cái vòng tròn của mình nó tròn, nó khép kín mà nó không có bị điểm hở nào thì các bạn sẽ móc vào cái chân đầu tiên mình vừa tháo ghim đó 1 mũi dời. Tiếp tục cái chân tiếp theo 1 mũi dời chặt tay nữa, siết chặt lại. Đó là mình đã xong cái nhụy hoa hướng dương. Rồi các bạn sẽ nối cái sợi len màu vàng vào để chúng ta móc phần cánh hoa nha. Móc sợi len vàng vào và móc lên cho mình 1 mũi móc xích, siết chắc cái sợi len nâu xuống để cái chân móc màu vàng của mình nó không có bị hở nha. Rồi bắt đầu tại cái chân móc đầu tiên này các bạn sẽ móc vào đây cho mình 1 mũi nửa kép, 1 mũi nửa kép ngắn thôi, nhớ là siết chặt cái len nâu và len vàng chút xíu. Rồi móc lên cho mình 1 mũi kép cũng tại trong móc đó luôn các bạn. Xong rồi các bạn lên 2 mũi móc xích. Rồi tại cái chân mũi xích đầu tiên và cái chân đầu của mũi kép này nó sẽ có 2 mép len cộm lên như vậy nè các bạn. Đó các bạn sẽ móc vào 2 mép len đó và kéo qua cho mình 1 mũi dời, tạo cái phần nhọn của cánh hoa hướng dương ha. Rồi móc tới chân thứ hai đây 1 mũi kép và hạ xuống 1 mũi nửa kép vào tại chân móc đó, kéo lên qua và móc lên cho mình 1 mũi móc xích, đâm kim vào tại cái chân móc đó luôn, kéo lên qua cho mình 1 mũi dời là mình đã xong cái cánh hoa hướng dương đầu tiên. Đây
một mũi đơn, một mũi nửa kép, một mũi kép, lên 2 mũi móc xích, cua lại chân mũi dời qua chân thứ hai, mũi kép, mũi nửa kép và hạ xuống một mũi móc đơn là chúng ta đã xong cánh hoa đầu tiên. Để qua cánh hoa thứ hai, các bạn cũng móc một mũi dời qua chân móc thứ hai để mình lên cánh thứ hai nha. Cánh thứ hai các bạn lên một mũi móc xích nè, móc vào chân đầu tiên một mũi nửa kép, chân đầu tiên đó các bạn móc tiếp cho mình một mũi kép, xong rồi các bạn lên 2 mũi móc xích, móc một mũi dời vào 2 mép len. Đây, 2 mép len nó cụm lên đó các bạn, móc một mũi dời kéo lên qua luôn, ngoắt sợi len, đâm kim vào chân kế tiếp này, móc cho mình một mũi kép và hạ xuống tại chân kế tiếp đó một mũi kép, một mũi nửa kép các bạn, mũi kép xong tới mũi nửa kép nha. Rồi móc cho mình một mũi móc xích và hạ một mũi dời vào tại cái chân móc đó luôn để mình tạo cái cánh hoa thứ hai. Mỗi cánh hoa của chúng ta nó sẽ có 2 chân móc như vậy các bạn nha. Rồi các bạn sẽ móc đến cánh cuối cùng tại chân móc cuối cùng như vậy cho mình luôn nha. Mình đã móc đến cánh hoa cuối cùng. Ở đây có 18 chân móc ở phần nhụy thì chúng ta sẽ chia 2 thì nó thành là 9 chân móc cho phần cánh nha. Để tiếp giáp với cánh cuối cùng và cánh đầu tiên thì các bạn sẽ móc một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của cái cánh đầu này. Đó, dời lên qua như vậy, các bạn sẽ cắt lên và rút cái sợi len này. Đưa cái kim chúng ta đẩy cái sợi len mình vừa rút đó xuống phía dưới tại cái chân móc đó luôn nha các bạn. Đẩy xuống phía dưới này, siết chặt lại là nó sẽ không có bị lộ lên cái phần mà chúng ta nối. Chúng ta lấy sợi len màu xanh để bắt đầu móc cái thân cây hướng dương. Các bạn tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại, móc lên 12 mũi móc xích. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Xong 12 mũi móc xích rồi mình bỏ chân móc đầu tiên, cua lại, móc vào chân thứ hai này cho mình một mũi dời. Rồi các bạn sẽ thực hiện 11 mũi dời liên tiếp cho mình ở 11 chân móc mũi đơn này. Rồi mình đã móc xong đến chân cuối cùng nha. Để chân cuối cùng này nó không có bị tuột lên, các bạn sẽ vòng qua cái sợi len ngắn này, móc lên cho mình một mũi móc xích rồi chúng ta hãy cắt lên nha. Rồi mình cắt cái đoạn len ngắn sát sát luôn cũng được, trừ một đoạn len ít như thế này thôi. Siết chặt lại là chúng ta đã xong cái thân cây hướng dương nha. Bắt đầu chúng ta móc chiếc lá cho hoa hướng dương. Các bạn cũng tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại, móc lên 8 mũi móc xích. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai cho mình một mũi đơn, chân thứ ba mũi nửa kép, chân thứ tư mũi kép, chân thứ 5 mũi kép, chân 6 mũi kép. Còn lại 2 chân cuối các bạn sẽ hạ xuống cho mình mũi nửa kép nè. Rồi chân cuối cùng các bạn móc cho mình một mũi đơn. Xong một mũi đơn các bạn lên 2 mũi móc xích và đâm tại chân cuối cùng này một mũi đơn nữa và kéo cái sợi len ngắn này vòng qua bên này để cái mũi đơn của mình á, mình móc vào nó không có bị hở lỗ nha. Đó là xong. Rồi cái mép bên này chúng ta móc đối xứng với mép bên này thì chân đầu tiên là chân nửa kép và kẹp cái sợi len ngắn này đi vào trong chân móc. Rồi chân thứ hai mũi kép, chân thứ ba mũi kép, còn lại 2 chân cuối cùng mình móc một mũi nửa kép và chân cuối là mũi đơn. Xong rồi mình kết hàng bằng một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên này, móc lên một mũi móc xích nữa và chúng ta sẽ cắt lên nha. Cắt lên ngắn thôi, không cần dài các bạn. Siết chặt lại và các bạn sẽ bóp cho cái phần nhọn của chiếc lá này cho nó tạo cái điểm nhọn của nó nha. Rồi các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho mình, công thức là 2 chiếc lá ha. Đến cái công đoạn trang trí là cái công đoạn khó nhất của chiếc túi. Có 2 cách. Một là các bạn sẽ trang trí trực tiếp vào trong
phần túi này. Hai là các bạn sẽ trang trí rời, rồi lát nữa mình sẽ ráp vào trong phần túi. Thì mình hướng dẫn các bạn là trang trí rời trước để mình ráp vào trong phần túi cho nó dễ nha. Xong rồi các bạn sẽ dán tới cái phần ren này. Ren này thì các bạn sẽ dán hay là khâu cũng được, thì tùy các bạn nha. Thì mình hướng dẫn các bạn dán luôn cho nó nhanh nè. Đó, các bạn sẽ xếp lại một nửa như vậy, rồi chúng ta sẽ dán viền xung quanh cái phần mép trắng như vậy ha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ dán trang trí như sau. Và khó nhất là ở cái đoạn góc bo này nè, các bạn sẽ không có cắt lên mà các bạn sẽ vòng qua cho mình 2 góc như thế này. Một góc mà góc nhỏ nhỏ thôi các bạn nha. Một góc và góc tiếp cho mình một góc nữa. Đó, 2 góc như vậy để nó tạo cái phần góc bo của cái phần ô vuông á. Cho các bạn không cần cắt ren mà các bạn tạo 2 góc bo như vậy là các bạn sẽ dán đi tiếp nha. Và cái góc ô vuông bên này các bạn cũng tạo 2 cái nếp gấp để cho nó qua cái phần ô vuông tiếp theo như vậy các bạn nhé. Rồi dán xong đến cái đoạn cuối này các bạn sẽ cắt ren và cho mình một ít keo vào cái đoạn cuối này và gập cái ren lại để nó khỏi có lộ cái phần mà ren mình cắt ra nha các bạn. Đó, đính sát vào cho nó dính khớp vào. Đó là 2 mép ren của mình nó vừa đều đẹp và nó không có lộ cái phần mình cắt ra nha. Tại vị trí này các bạn sẽ khâu cái hộp nút bóp vào cho mình luôn nha. Thì có 2 kiểu nút, nút khâu hay là nút hít ghim thì các bạn sẽ chọn để các bạn khâu vào cái túi này là được nha. Rồi khâu đúng vị trí cái hạt nút này luôn các bạn. Rồi cái phần ghim này chúng ta sẽ khâu vào cái vị trí ở dưới này luôn các bạn nha. Mình khâu xong thì toàn bộ những cái len thừa đó mình đẩy lên trên phần quai này các bạn nha, để mình giấu cái đoạn len xanh này lên phần quai nó không có bị lộ. Khi mình giấu xuống phía dưới túi là cái len trắng nó sẽ lộ ra bên ngoài ha các bạn. Rồi mình đã khâu xong cái phần quai nè. Và các bạn thấy cái phần khâu á, nó đơn giản, nó không khó nha. Đó, các bạn khâu chắc vào 2-3 mối và khâu sát nó vào cái phần bí giáp đây nè các bạn. Đó, rồi mình gài hạt nút lại là chúng ta đã xong cái phần túi các bạn nha. Rồi mình sẽ đo lại thành phẩm chiếc túi cho các bạn xem lần nữa nha. Tính cả cái phần gáy là 17 cm nè, chiều cao 17 cm. Và khi mình lên phần thành túi rồi á, lên phần thành túi rồi thì chiều ngang của chiếc túi của mình là 22 cm nhé các bạn. Rồi tính luôn cái phần quai nè,
Nếu mà tính luôn phần quai này thì chiếc túi của mình là 28 cm. Đó là chiếc túi của mình cỡ trung bình, đựng được cũng khá nhiều đồ các bạn nha. Rồi khi gắn phần quai xong, trang trí xong thì các bạn thấy chiếc túi của mình nó xinh xắn lên hẳn ha. Rồi nếu các bạn thấy video này hay, nhớ cho mình xin một like với nha, và để lại bình luận bên dưới nếu đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa rõ đó, thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn hoàn thành cái mẫu túi hoa hướng dương này nha. Bạn nào mới ghé kênh của Liệu lần đầu tiên nhớ ấn vào chuông đăng ký để các bạn theo dõi những video sắp ra trên kênh mới của Liệu nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you.